10 câu nói lay động lòng người của Đức Giáo hoàng Francisco. Chào mừng bạn đến với video này. Trong cuộc sống, đôi khi chúng ta cảm thấy mệt mỏi và mất phương hướng. Nhưng những lời vàng ngọc từ cố Đức Giáo hoàng Francisco lại là ánh sáng, dẫn đường cho tâm hồn. Với tình yêu sâu sắc và lòng nhân ái vô bờ, Ngài đã trở thành người cha tinh thần của hàng triệu tín hữu trên khắp thế giới. Những lời dạy của Ngài không chỉ là lời nói, mà là hành động sống động, là mẫu gương của một đời sống khiêm nhường, yêu thương và hy sinh. Hôm nay, mời bạn cùng tôi lắng nghe 10 câu nói lay động lòng người của cố Đức Giáo hoàng Francisco. Đây là những lời dạy từ trái tim của Ngài về tình yêu, tha thứ, cầu nguyện, bảo vệ sự sống và gia đình. Mỗi câu nói là một bài học sống, giúp chúng ta tìm thấy ý nghĩa và sức mạnh trong những thử thách của cuộc sống. Câu 1. Chúng ta không bao giờ được phép quen với nỗi đau của người khác. Cố Đức Giáo hoàng Francisco luôn nhắc nhở chúng ta về sự quan tâm và lòng trắc ẩn đối với những đau khổ của người khác. Khi ta trở nên vô cảm với nỗi đau, ta đánh mất đi khả năng yêu thương. Là người Kitô hữu, chúng ta không thể làm ngơ trước những đau đớn của đồng loại, mà phải hành động bằng tình thương. Câu 2. Thiên Chúa không bao giờ mệt mỏi khi tha thứ cho chúng ta. Chính chúng ta mới là người mệt mỏi khi xin người tha thứ. Lời dạy của cố Đức Giáo hoàng Francisco mời gọi chúng ta đón nhận lòng thương xót của Thiên Chúa mà không cảm thấy ngại ngùng hay xấu hổ. Chúa luôn sẵn lòng tha thứ, chỉ cần chúng ta mở lòng trở về với người. Câu 3. Gia đình là nơi đầu tiên chúng ta học biết yêu thương, tha thứ và hy sinh. Gia đình không phải là nơi hoàn hảo, nhưng là nơi chúng ta được học cách yêu thương và tha thứ. Cố Đức Giáo hoàng Francisco đã nhiều lần nhấn mạnh vai trò của gia đình trong việc xây dựng một xã hội tốt đẹp. Gia đình là nền tảng vững chắc cho mọi con cái Chúa. Câu 4. Mỗi đứa trẻ là một món quà quý giá của Thiên Chúa. Cố Đức Giáo hoàng Francisco luôn khẳng định giá trị vô giá của sự sống, đặc biệt là sự sống mới bắt đầu. Mỗi đứa trẻ là một món quà tuyệt vời từ Thiên Chúa, và chúng ta cần bảo vệ sự sống ngay từ khi mới hình thành. Câu 5. Cầu nguyện không phải là giải pháp cuối cùng. Cầu nguyện là hơi thở của linh hồn. Đối với cố Đức Giáo hoàng Francisco, cầu nguyện không phải là một hành động tạm thời, mà là một phần không thể thiếu trong đời sống đức tin. Cầu nguyện giúp chúng ta kết nối với Thiên Chúa, tìm thấy sự bình an và sức mạnh để vượt qua mọi thử thách. Câu 6. Chúng ta được mời gọi trở thành người mang hy vọng, chứ không phải kẻ gieo sợ hãi. Cố Đức Giáo hoàng Francisco luôn khích lệ chúng ta trở thành những người mang ánh sáng và hy vọng trong thế giới tối tăm. Thế giới có thể đầy rẫy những khó khăn, nhưng chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt bằng cách là nguồn động viên, an ủi cho những người xung quanh. Câu 7. Tình yêu thật sự thì biết kiên nhẫn, biết hiến thân, và không tìm lợi ích cho riêng mình. Tình yêu không chỉ là cảm xúc nhất thời mà là một sự hiến thân trọn vẹn. Cố Đức Giáo hoàng Francisco mời gọi chúng ta sống tình yêu trong từng hành động, từng lời nói, từng cử chỉ. Câu 8. Sự sống là điều thánh thiêng. Chúng ta phải bảo vệ sự sống từ lúc khởi đầu cho đến khi kết thúc cách tự nhiên. Ngài luôn khẳng định sự sống là món quà từ Thiên Chúa và phải được bảo vệ ở mọi giai đoạn. Chúng ta được mời gọi bảo vệ sự sống từ lúc thai nhi cho đến những người già yếu, bệnh tật. Câu 9. Chúng ta không thể sống đức tin một cách nửa vời, phải sống trọn vẹn với tin mừng. Cố Đức Giáo hoàng Francisco khẳng định rằng đức tin không phải là một thứ mang tính chất phụ thuộc vào hoàn cảnh, mà phải là một đời sống trọn vẹn. Hãy sống đức tin với tất cả trái tim, với tất cả tâm hồn. Câu 10. Đừng bao giờ đánh mất khả năng cảm động trước nỗi đau của người khác. Một trong những dấu ấn lớn nhất của cố Đức Giáo hoàng Francisco chính là lòng nhân ái và khả năng cảm thông sâu sắc. Ngài đã dạy chúng ta rằng chỉ khi ta có thể cảm động trước nỗi đau của người khác, ta mới có thể là người thực sự yêu thương và sống theo lời Chúa. Những lời dạy của cố Đức Giáo hoàng Francisco luôn sống mãi trong trái tim của những ai tìm kiếm sự thật và tình yêu. Nếu bạn cảm thấy được chạm động bởi những lời này, xin hãy chia sẻ video đến những người thân yêu để lan tỏa tình yêu và sự bình an mà Ngài đã truyền lại. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin Chúa chúc lành cho bạn và gia đình. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.
Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.